Lần đầu tiên cô gái theo sư phụ về võ quán, liền gặp ngay đồng nghiệp khác đến thượng đài thách đấu. Anh chàng cảnh sát giao thông nhanh tay lẹ mắt nhận hết thiệp mời. Chào bà à, cháu là Gia Di. Mê mơ, thái độ của bà cụ không lạnh nhạt cũng chẳng nhiệt tình, cứ bình thường thôi. Kiều Gia Di ngoài mặt không biểu lộ, trong lòng lại hơi khó chịu một chút. Sáng sớm hôm nay, Trần Tú Liên đã gọi điện thoại đến, nói Giang Cảnh cũng đến Tương Giang rồi. Cô ấy đã để lại số điện thoại và địa chỉ của mình cho Giang Cảnh. Nếu như gặp được thì nhờ anh ấy chiếu cố nhiều hơn. Trần Tú Liên nói chuyện rất hòa nhã, nghe có vẻ chỉ là đang thương lượng với anh, nhưng lại lộ rõ sự quan tâm dành cho Giang Cảnh. Trong lòng Kiều Gia Di bỗng dưng thấy bực bội. Về đến nhà, ánh mắt anh ta cứ vô tình liếc nhìn về phía điện thoại. Chỉ cần điện thoại vừa reo lên, anh ta liền nhanh chân chạy tới nhấc máy, không cho bất kỳ ai chạm vào. Mọi người trong nhà có chút ngạc nhiên. Kiều Gia Di cũng cảm thấy hành động của mình kỳ lạ, nhưng lại không hề nhắc đến chuyện của Giang Cảnh, cứ coi như không có gì. Điều quan trọng là tôi đang đợi điện thoại của DRC đến người hướng dẫn. Cùng lúc đó, Giang Cảnh ở bên kia lại hoàn toàn không nghĩ đến việc liên lạc với Kiều Gia Di. Anh ta theo Lư Thất Phong xuống máy bay, chẳng mấy chốc đã gặp Thành Tân Hòa đến đón họ. Chỉ mới 1-2 tháng không gặp, Thành Tân Hòa trông càng thêm tuấn tú, đẹp trai. Sư muội, lâu rồi không gặp. Sao lại đích thân đến đón một chuyến thế này? Không lẽ em còn phải trang điểm kỹ càng như vậy sao? Tinh Hà, trước đây con đâu có như vậy. Con bình thường vẫn như vậy mà sư phụ bớt vu oan cho con đi. Lúc nói chuyện ánh mắt anh ta không nhịn được mà liếc về phía người bên cạnh. Giang Cảnh không để ý. Đây không phải là lần đầu tiên anh đến Tương Giang, nhưng vẫn bị những điều mới lạ ở đây thu hút. Trong ánh mắt Thành Tân Hòa ẩn hiện niềm vui mừng sau bao ngày xa cách. Ai cha, anh ta lái xe đưa hai người về võ quán. Chẳng lẽ đường đường là Vân Ưng võ quán lại phải rụt đầu rụt cổ như vậy sao? Khó mà tin được là bây giờ lại phải làm con rùa rụt cổ. Giọng nói này không hề nhỏ, ẩn chứa sự khinh thường và miệt thị. Giang Cảnh nghe thấy giọng nói thì không khỏi khựng lại. Sắc mặt Thành Tân Hòa ở bên cạnh Càng Sun Gien đến lập tức chèn đến chìm xuống. Tối sầm lại, Lư Thất Phong vẫn cười híp mắt, hình như đã quen với chuyện này rồi. Tiếng cười nhạo trong võ quán vẫn thỉnh thoảng vọng ra, nhưng ba người lại hoàn toàn không bị ảnh hưởng. Ung dung bước vào. Nửa tiếng trước, Kiều Thành Vi đến tìm Thành Tinh Hà để bàn bạc một số chuyện, nhưng vừa bước chân vào, mấy người này đã đạp tung cửa lớn võ quán, nghênh ngang đi vào. Họ vừa vào, liền hô hoán gọi đại đệ tử của Vân Ưng võ quán ra, nói là đến thay mặt võ quán nhà mình Sòng Betty đến đưa thiệp thách đấu, để Vân Ưng võ quán không bị đám người này đến thách đấu. Kiều Thành Vĩ chỉ có thể ở giữa làm hòa, cố gắng kéo dài thời gian chờ Thành Tinh Hà trở về. Thành Tinh Hà không có ở đây, quán chủ cũng không có ở đây. Cái võ quán tồi tàn của các người còn muốn mở cửa nữa không? Xin hãy bình tĩnh. Người không có ở đây, các người gấp cũng vô ích. Người cầm đầu Eneng Echeng Y Sơ Anh đến hừ lạnh một tiếng. Họ đến thách đấu, nhưng cũng không thể không nể mặt nhà họ Kiều. Định Đài võ quán và Vân Ưng võ quán vị trí khá gần nhau, ở giữa chỉ cách vài tòa kiến trúc cổ, cũng coi như là hàng xóm nửa vời. Bởi vì khoảng cách gần, thực lực võ quán cũng tương đương. Ngày thường cũng không ít lần Hắc Xiên Kiku đến trao đổi võ thuật giao đấu. Người đến miệng thì nói tìm Vân Ưng võ quán, cũng không hề coi người nhà họ Kiều ra gì. Chỉ vì Kiều Thành Vĩ học y, cái gia tộc võ học này lại xuất hiện một dị nhân, rõ ràng là đang coi thường anh ta. Khó trách, thì ra cái thói mặt trắng này là có thể lây lan đó. Cái tên mặt trắng Thành Tinh Hà kia chỉ xứng ở chung với gà mờ thôi. Đúng lúc bầu không khí căng thẳng, ngoài cửa lớn võ quán đột nhiên truyền đến một giọng nói vang dội. Cái thiệp thách đấu này chúng tôi nhận. Định Đài võ quán đã coi trọng Vân Ưng võ quán chúng tôi như vậy, chúng tôi sao có thể cứ rụt rè nhút nhát như vậy được chứ? Lư Thất Phong tươi cười hiền hòa, dẫn theo Thành Tinh Hà và Giang Cảnh đi vào, không thèm liếc mắt nhìn người của Định Đài võ quán một cái. Mấy đệ tử của Định Đài võ quán kia trong lòng lập tức thót tim, sắc mặt cứng đờ. Lư Thất Phong này chính là một vị võ học đại tông sư đó. Bọn họ có thể thừa lúc người ta không có ở đây mà bắt nạt Vân Ưng võ quán, nhưng lại không dám làm cao trước mặt Lư Thất Phong. Đưa thiệp mời cho tôi. Không phải tay của anh bị thương rồi sao? Tay của tôi đúng là bị thương rồi, nhưng chẳng phải các người cũng đến đưa thiệp thách đấu sao? Ánh mắt lạnh lẽo của anh ta quét qua mấy người, ánh mắt sắc bén như dao cắt vậy, khiến mấy người kia không khỏi run rẩy trong lòng. Thanh Tân Hòa và Thanh Đạo chỉ có chút gan dạ này thôi sao? Vừa hay để Giang Cảnh luyện tập làm quen một chút. Tôi tên là Giang Cảnh,
sau này cũng là đệ tử của Văn Ưng Võ Quán. Các người đã cất công mang cái thiệp bại trận này đến. Vậy thì để tôi chơi với các người một chút. Giọng nói của Giang Cảnh trong trẻo, nghe đặc biệt êm tai. Đệ tử của Định Đài Võ Quán nghe vậy liền vô thức nhìn sang. Chỉ thấy Giang Cảnh tuổi còn trẻ, dung mạo xinh đẹp, đang đứng cười tươi rói, khiến người ta nhìn một lần là nhớ mãi. Ấy, sư muội nói đúng đó. Là tôi, ai muốn cùng tôi so tài một chút nào? Nếu như vị sư muội nhỏ tuổi này đã gan dạ như vậy, vậy thì Định Đài Võ Quán chúng ta cũng không thể chối từ. Cô mới nhập môn, cho cô mấy ngày thu xếp hành lý. Đến lúc đó đừng có bị chúng tôi đánh cho khóc nhé. Ai cha, bất kể thế nào, vẫn còn có chúng tôi ở đây mà. Sư muội vừa mới trở về, không cần phải so đo với bọn họ. Yên tâm đi, chỉ là Kiku đến giao đấu, trao đổi thôi mà. Tôi thấy bọn họ cũng chẳng ra gì đâu. Anh ta tiễn người ra ngoài cửa. Đợi đến khi trò hề kết thúc, Kiều Thành Vĩ nhìn Giang Cảnh với ánh mắt đầy kinh ngạc. Thì ra đây chính là Thành Tân Hòa, cái vị sư muội được đồn đại là tiên phú ít viên đến tài năng thiên đồng. Trông cô ấy cực kỳ xinh đẹp mảnh mai, không giống người có tiềm ẩn sức mạnh bùng nổ. Bất quá, trong giới võ thuật này người giỏi ẩn mình rất nhiều, không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Thành Vĩ, đây là sư muội mới của Văn Ưng Võ Quán chúng ta. Giang Cảnh khẽ nhướng mày. Gần đây anh ta cũng đã chú ý đến Kiều Thành Vĩ. Có trùng hợp như vậy không? Chẳng lẽ là người nhà họ Kiều? Anh ta vừa nghĩ đến đó liền gạt bỏ, không hề để tâm. Nhà chính họ Kiều không có quan hệ gì với anh ta. Bản thân anh ta chỉ đến để học võ thôi. Mọi người không cần lo lắng. Tiểu Cảnh nói đúng đó. Chỉ là giao đấu thôi mà, không cần phải căng thẳng như vậy. Mọi người nghe vậy cũng không tiện nói thêm gì nữa. Thành Tân Hòa dẫn Giang Cảnh đến. Căn phòng đã được chuẩn bị trước. Em nghỉ ngơi một lát đi. Buổi tối đã chuẩn bị tiệc đón gió để đón tiếp sư phụ và em, tẩy trần luôn. Phòng của anh cách phòng em không xa. Nếu như có gì cần giúp đỡ, có thể trực tiếp đến tìm anh. Võ quán không có nhiều quy tắc, sau này em sẽ quen thôi. Mới đến cứ thoải mái đi nhé. Buổi tối, mọi người trong võ quán cùng với Kiều Thành Vĩ vừa hay đến thăm, đã cùng nhau ăn một bữa cơm đoàn viên náo nhiệt. Giang Cảnh lần lượt làm quen với mọi người, ấn tượng của anh về họ rất tốt. Đợi đến ngày Định Đài Võ Quán đến khinh thường. Sư muội cứ đi dạo phố với em, chúng ta không chơi với bọn họ. Nếu không được thì em sẽ thay sư muội lên. Đến lúc đó sư muội cứ nói là đến Tương Giang bị thổ địa không hợp. Em không tin người của võ quán họ lại cứ hay sách mãi, bắt sư muội phải ra so tài. Một người phụ nữ trẻ dù đi công tác xa nhà cũng không quên giết heo. Một tay giao pháp lại thu hút sự chú ý của ông trùm. Người sư huynh duy nhất lại càng hết mực chăm sóc cô. Đa tạ sư huynh đã quan tâm. Chuyện của Định Đài Võ Quán em sẽ cố gắng hết sức. Dù sao cũng là danh tiếng của Văn Ưng Võ Quán. Em sẽ không để mặc võ quán bị người ta sỉ nhục như vậy. Nhưng chuyện này lo lắng cũng vô ích. Thôi thì cứ bình thường đối đãi là tốt nhất. Em tin anh. Ra khỏi phòng Giang Cảnh, Thành Tân Hòa cảm thấy những ồn ào mấy ngày nay tan biến hết. Trong lòng vô cùng bình tĩnh. Anh ta vừa định về phòng nghỉ ngơi, quay đầu lại gặp Kiều Thành Vĩ. Không ở lại với sư muội thêm chút nữa sao? Mấy ngày trước còn tơ tưởng đến mức, nghe đến mức tai tôi sắp mọc rễ luôn rồi. Bây giờ người ta vừa mới về, sao anh lại lên mặt đại sư huynh rồi? Kiều Thành Vĩ là người nhà họ Kiều ở Tương Giang, trong nhà đứng hàng thứ 3, biệt danh là Kiều Lão Tam. Anh ta và Thành Tân Hòa từ nhỏ đã quen biết, quan hệ rất thân thiết, nói chuyện cũng vô cùng tùy tiện. Không lên mặt đại sư huynh thì còn làm gì nữa? Tôi chẳng phải là đại sư huynh của cậu ấy sao? Kiều mẫu tự xưng à, cái loại người như cậu chưa từng làm sư huynh của ai. Chắc chắn là không hiểu chuyện này rồi. Câu nói này thành công nắm thóp Kiều Thành Vĩ. Cả gia tộc anh ta đều học võ, chỉ riêng anh ta là học đông y. Bên cạnh chẳng có sư huynh sư muội nào cả. Nói mới nhớ, anh đối với sư muội mới này cũng tốt quá rồi đó. Đến cả phòng của người ta cũng đích thân anh bày trí. Từng cái ga trải giường, vỏ chăn đều một tay anh chọn. Trước đây anh còn chẳng tốt với Thành Phương Âm như vậy đâu. Điện thoại xem trực tiếp, nửa câu đầu Thành Tinh Hà còn có chút ngại ngùng. Vừa nghe thấy 3 chữ Thành Phương Âm ở nửa câu sau, mặt lập tức lại lạnh xuống. Anh ta không xứng. Giang Cảnh ở bên cửa sổ, tự nhiên cũng nghe thấy được chút ít. Trước đây anh ta còn tưởng hai người cùng nhau lớn lên, vừa là em gái vừa là sư muội, quan hệ ít nhiều cũng có thể nói là tốt. Nhưng sự thật lại không giống như anh ta nghĩ. Giang Cảnh hơi ngạc nhiên một chút, nhưng cũng không để ý nhiều. Sáng sớm ngày hôm sau, anh ta chuẩn bị đến lò mổ ở Tương Giang.
Thanh Tân Hòa đặc biệt đến tiện anh ta. Không biết rốt cuộc em thiếu bao nhiêu tiền nữa. Hôm qua mới đến Cương Giang, hôm nay đã vội vàng đi làm rồi. Ít nhất cũng phải nghỉ ngơi một ngày chứ. Chẳng phải còn phải nuôi Niệm Niệm sao? Em không bao giờ chơi tiền ít đâu. Phải kiếm thêm chút nữa cho tương lai của nó. Hơn nữa, giết heo cũng có thể rèn luyện thể lực. Hiệu quả cũng cần giống như tập thể dục buổi sáng với mọi người. Giang Cảnh cũng khó giải thích. Việc anh ta giết heo là để tích điểm. Chỉ có thể đơn giản quy cho Niệm Niệm. Vừa hay lúc chuẩn bị ra cửa, lại đụng mặt Kiều Thành Vĩ. Sáng sớm thế này cậu đi đâu vậy? Đến lò mổ, Kiều Thành Vĩ kinh ngạc. Thanh Tân Hòa đơn giản kể lại chuyện này. Tôi vẫn chưa từng đến lò mổ bao giờ. Sư muội nhỏ, cô nhất định phải dẫn tôi đi mở mang tầm mắt đó. Các anh học đông y, sáng sớm không phải nên vùi đầu vào mấy cái đơn thuốc, dược liệu sao? Sao ngày nào thấy anh cũng rảnh rỗi thế này? Đương nhiên là vì bản thân tôi tiên phù ghi o đến có tài năng cao, thiên sinh thông minh, đã sớm học thuộc lào lào hết những thứ đó rồi, nên mới không muốn tiếp tục lãng phí thời gian nữa. Nghe nói sư huynh Kiều là học đông y, không biết bây giờ đã có thể tự mình trần bệnh chưa? Sau này nếu có bệnh tật gì cũng tiện. Đó là đương nhiên rồi. Bây giờ phần lớn thời gian tôi đều ở Vân Ưng Võ Quán. Mọi người có đau đầu sổ mũi gì đều tìm tôi. Đợi qua một thời gian nữa, phòng khám riêng của tôi mở cửa. Lúc đó cô cũng có thể trực tiếp đến phòng khám tìm tôi. Nhà anh ta cũng là gia tộc võ thuật. Cả nhà đều học võ. Chỉ có anh ta là một của hiếm đi học đông y. Nhưng nhà anh ta còn hiếm hơn. Không biết từ đâu mà có quan niệm. Từng người một đều cảm thấy Tây y tốt hơn đông y. Không mấy tán thành anh ta học đông y. Dẫn đến phòng khám riêng của anh ta. Bây giờ mới có chút manh mối. Quả nhiên Kiều Thành Vĩ chính là người nhà họ Kiều kia. Đối với chuyện này Giang Cảnh cũng không mấy bất ngờ. Dù sao anh ta cũng không hứng thú với nhà họ Kiều. Chỉ nghĩ đến chuyện phòng khám y dược thôi. Vậy thì tốt quá. Đợi phòng khám của sư huynh Kiều mở cửa, tôi nhất định sẽ là người đầu tiên đến. À đúng rồi sư huynh Kiều, không biết phòng khám của anh có thu mua phương thuốc cổ truyền không? Tôi ở đây có mấy phương thuốc này không cũng chẳng dùng đến. Lại sợ lãng phí, nên muốn bán đi. Thuốc thì tốt, phương thuốc đương nhiên là thu mua rồi. Chỉ là không biết phương thuốc này của sư muội từ đâu mà có. Gia truyền, đợi ngày mai tôi sẽ đưa trước cho sư huynh xem một tờ. Đến lúc đó chúng ta sẽ nói chuyện kỹ hơn. Kiều Thành Vĩ nghe vậy cũng không mấy để tâm. Chẳng mấy chốc đã đến lò mổ, gặp được ông chủ Trương và Triệu Hữu Vi. Tôi đã nghe sư đệ nói rồi. Cô ở lò mổ của họ đúng là một cao thủ. So với việc giết heo, những người thợ mổ heo khác đều không bằng cô, cứ yên tâm mà dùng. Tôi đã đặc biệt chờ cô đó. Triệu Hữu Vi lại khen tôi, nói tôi chỉ là khỏe hơn người khác chút thôi. Giang Cảnh nói chuyện rất khiêm tốn, vẻ mặt như thể đang được tâng bốc quá mức. Triệu Hữu Vi rất tin tưởng ông chủ Trương, không hề nghi ngờ lời ông ta nói. Vậy hay là chúng ta bắt đầu thử luôn nhé? Được thôi, chỉ cần cô tiện là được. Lúc nào cũng được. Mấy người trực tiếp đi đến khu mổ heo. Giang Cảnh trực tiếp chọn một con heo, bước tới nhanh nhẹn đè xuống rồi vung dao. Bên trong lò mổ lập tức im lặng. Trước đó ông chủ Trương đã từng khen Giang Cảnh giết heo giỏi, nhưng lại không ngờ rằng tay nghề của Giang Cảnh lại xuất sắc đến như vậy. Anh ta nhất thời ngây người tại chỗ, hít sâu một hơi. Ở phía xa, thành Tân Hòa, Kiều Thành Vĩ cũng tận mắt chứng kiến toàn bộ quá trình Giang Cảnh giết heo vừa rồi. Gu của anh cũng đặc biệt thật đó. Không ngờ anh lại thích kiểu người như vậy. Sau khi con heo này được xử lý xong, Giang Cảnh coi như đã thuận lợi trụ lại ở lò mổ Tân Hưng. Cô nương, tay dao này của cô thật là giỏi. Có thể thuê được cô cũng là vinh hạnh cho lò mổ của chúng tôi rồi. Đa tạ ông chủ Triệu. Anh ta quay đầu tiễn Thành Tân Hòa và Kiều Thành Vĩ. Điện thoại. Một gương mặt trông hiền hòa như gió xuân, trực tiếp đưa cho Triệu Hữu Vi một tấm danh thiếp. Thì ra là ông chủ Tần. Xin thứ lỗi cho mắt tôi kém, ngưỡng mộ đã lâu. Khách sạn Tương Giang là khách sạn đứng đầu ở Tương Giang. Nói đến người Tương Giang, có thể không biết món ăn nổi tiếng nhất Tương Giang, nhưng không thể không biết khách sạn Tương Giang. Nơi này gần như đã trở thành một kiến trúc biểu tượng. Ông chủ của khách sạn lớn, Tần Thiếu Nhiên, càng là một nhân vật có máu mặt ở Tương Giang. Ông chủ Triệu khách sáo quá rồi. Tôi vốn có chuyện muốn đến tìm ông chủ Triệu một chuyến. Không ngờ vừa nãy lại được chứng kiến một nữ đồ tể heo xuất sắc như vậy.
Ông chủ Triệu thật có phúc, thu nhận được một nhân viên xuất sắc như vậy. Người phụ nữ vừa ly hôn với chồng đã đến Tương Giang. Chân trước người chồng cũ vừa đi, chân sau đã nhận nhiệm vụ đi theo. Ông bố chồng luôn im lặng ít nói lại là tay trong. Vị này vốn là người của lò mổ sư đệ tôi. Mấy ngày nay mới đến Tương Giang, nên mới đến lò mổ của tôi. Có thể được ông chủ Tần coi trọng, cũng là may mắn cho lò mổ của chúng tôi. Cô Giang chào cô. Giọng nói của anh ta trầm ấm dễ nghe, nhưng ngữ khí lại không tạo cảm giác quá xâm phạm. Giang Cảnh vốn định ứng phó vài câu, rồi tiếp tục quay lại giết heo. Thấy anh ta nói mãi không xong, cô ý nói, ông chủ Tần cũng hứng thú với việc giết heo sao? Nếu như muốn thử tay thì tôi có thể dạy anh. Tôi quả thật là chưa từng thử mổ heo bao giờ, nhưng hôm nay tôi mặc đồ không tiện lắm. Nếu như có ngày khác có thể mời được cô Giang chỉ dạy thì tốt quá. Giang Cảnh chỉ có thể nhẫn nại, đứng ở một bên, trong lòng lại vẫn điên ghi đến nhớ nhung, mình vẫn chưa tích đủ điểm. Ánh mắt Tần thiếu niên vẫn dừng lại trên người Giang Cảnh. Trong ánh mắt thêm một chút hứng thú. Mặc dù Giang Cảnh ngoài mặt không biểu lộ, nhưng anh ta nhận ra Giang Cảnh dường như không kiên nhẫn với mình. May mắn là đúng lúc này, Kiều Thành Vĩ và Thành Tân Hòa vốn đã rời đi, không biết từ lúc nào lại quay trở lại. Sư muội, Thành Tân Hòa vừa nhìn đã thấy Trịnh Hòa Giang Cảnh cùng với Tần thiếu niên đang nói chuyện. Thấy ánh mắt của người kia hoàn toàn đặt trên người Giang Cảnh, vẻ mặt anh ta có chút không vui. Ngược lại, Kiều Thành Vĩ ở bên cạnh dường như quen biết vị này. Ông chủ Tần, vừa nãy tôi còn thấy cô Giang và hai vị quen biết nhau rất thân thiết. Không ngờ lại là sư muội của hai vị, cũng là người học đông y sao? Nếu như sư phụ tôi có thể giới thiệu cho tôi một sư muội nhỏ như vậy thì tốt rồi. Tiểu Cảnh không học y, cậu ấy là đệ tử của Văn Ưng Võ Quán. Vị này mới là sư huynh chính thức của Tiểu Cảnh. Thì ra cô Giang là người học võ. Thảo nào, vừa nãy kỹ thuật giết heo kia xuất sắc như vậy. Lực tay như vậy không phải người bình thường có được. Tần thiếu niên đương nhiên biết Văn Ưng Võ Quán, cũng rất quen thuộc với Lưu Thất Phong. Anh ta đoán rằng người có thể được một võ sư, đại tông sư như vậy thu nhận làm đệ tử thì chắc chắn là có thiên phú không tệ. Cho nên bây giờ anh ta càng thêm tò mò về Giang Cảnh. Sư muội tôi còn phải làm việc, không làm phiền ông chủ Tần bàn chuyện làm ăn nữa. Ông chủ Tần cứ tự nhiên. Nói rồi trực tiếp kéo Giang Cảnh sang một bên, tránh xa cái loại người này ra. Sư huynh có thù với người này sao? Không có thù, nhưng Tần thiếu niên ở Tương Giang cũng là một nhân vật có số má. Loại người này không có lợi thì không làm, tiếp xúc gần dễ bị tính kế. Tốt nhất là nên tránh xa ra. Sao hai người lại quay lại rồi? Anh còn nói nữa, rớt đầu mà cũng không biết. Anh ta đưa cho Giang Cảnh đồ mà cô để quên ở chỗ mình. Giang Cảnh nhận lấy rồi mới phát hiện ra là hũ mật ong mình mang theo, vốn dĩ định tặng cho Triệu Hữu Vi làm quà ra mắt, cũng thất vọng rồi. Thành Tân Hòa lúc này mới cùng Kiều Thành Vĩ quay lại. Cảm ơn, phiền sư huynh rồi. Bên này Tần thiếu niên cũng thức thời, không còn đến làm phiền Giang Cảnh nữa, mà cùng Triệu Hữu Vi nói chuyện làm ăn. Đợi Giang Cảnh giết xong heo, tích đủ điểm, anh ta tùy tiện đổi một phương thuốc chữa rụng tóc. Điện thoại, người phụ nữ sau khi ly hôn một mình đến thành phố lớn thi đấu võ thuật, nhưng ngay ngày hôm đó đã được công tử nhà giàu thuê làm vệ sĩ. Không ngờ chồng cũ cũng nhận nhiệm vụ tương tự. Tôi biết chị dâu vì chuyện của tôi mà vẫn còn chút hiểu lầm. Tôi cũng nghe mọi người nói rồi, anh ấy năm nay còn không về ăn Tết. Hay là tôi đi khuyên chị dâu thử xem. Chuyện này là do tôi mà ra, biết đâu tôi có thể khuyên được chị ấy về. Không liên quan đến cô, đừng nhiều chuyện. Anh ta nhìn Ôn Tuyết, trong lòng lạnh lẽo. Đừng nói chuyện giữa anh ta và Giang Cảnh không liên quan đến Ôn Tuyết. Cho dù có liên quan cũng không đến lượt Ôn Tuyết xen vào. Vẻ mặt anh ta u ám, quay đầu rời đi. Ngày hôm sau, Giang Cảnh dậy rất sớm. Nhân lúc buổi sáng cùng mọi người ở võ quán cùng nhau ăn cơm, Kiều Thành Vĩ cũng quen thói lại gần. Giang Cảnh nhân cơ hội lấy ra phương thuốc cổ truyền mà mình đã nói chuyện ngày hôm qua, đưa cho Kiều Thành Vĩ. Anh ta cầm tờ giấy kia, từ vẻ xem nốt ban đầu, bỗng nhiên nhíu chặt mày. Đây là thuốc chữa rụng tóc sao? Đây là phương thuốc mà cha mẹ nuôi trước đây của tôi dùng. Tổ tiên họ rất khổ sở vì chứng rụng tóc, cho nên đời này qua đời khác đều có nghiên cứu sâu về vấn đề này. Phương thuốc này chính là do họ truyền lại, để trong tay tôi cũng không dùng đến. Anh cứ xem thử đi, nếu như hiệu quả tốt,
Có thể đưa vào phòng khám của anh. Kiều Thành Vĩ vô thức liếc nhìn mái tóc của Giang Cảnh. Còn Thành Tinh Hoa ở bên cạnh thì từ đầu đến cuối đánh giá Giang Cảnh một lượt. Thảo nào sư muội tóc lại dày như vậy, vừa đen vừa bóng, chất tóc nhìn cũng tốt hơn người khác. Thì ra tổ tiên có phương thuốc tốt như vậy. Đó là đương nhiên rồi. Cho nên hiệu quả của phương thuốc này mọi người cứ yên tâm thử. Nếu như không có tác dụng, tôi hoàn toàn chịu trách nhiệm. Kiều Thành Vĩ nghe anh ta nói vậy, trong lòng cũng yên tâm hơn. Anh ta vốn còn đang nghĩ, Giang Cảnh dễ dàng lấy ra một phương thuốc không có tác dụng gì, anh ta nên từ chối như thế nào. Bây giờ vừa nhìn là thuốc chữa rụng tóc, lại còn có cả trường hợp ở huyện thành làm chứng, ít nhiều cũng có thêm chút tự tin. Đợi tôi về đưa cho sư phụ xem thử. Phương thuốc này sư phụ anh ta có hứng thú hơn. Điện thoại mới. Còn mang bất ngờ đến cho thầy đây. Thằng nhóc này, sáng sớm bệnh nhân đông như vậy, con cũng không biết đến ngồi khám bệnh, làm thầy con mệt đến đau lưng mỏi gối. Nếu thật sự muốn mang bất ngờ đến cho thầy, thì mau chóng cút xéo qua đây giúp thầy khám bệnh đi. Thứ khác thầy không cần. Sư phụ đừng mà. Con đảm bảo cái này thầy xem xong nhất định sẽ thích. Đợi thầy xem xong, đệ tử sẽ giúp thầy khám bệnh ngay. Chắc lại là cái phương thuốc vớ vẩn nào đó con kiếm được ở đâu rồi chứ gì. Sư phụ, thầy xem thử phương thuốc này rốt cuộc là thật hay giả đi. Từ Khai Vinh không vui trừng mắt nhìn anh ta một cái. Thô Lỗ cầm lấy xem qua vài lần, không ngờ trước mắt bỗng nhiên sáng lên. Con kiếm đâu ra phương thuốc tốt như vậy hả? Sư phụ thấy thế nào? Đây có phải là phương thuốc cổ truyền không? Đương nhiên là rồi, phương thuốc này chia thành uống trong và bôi ngoài. Đạo lý uống trong chính là ám hợp với đạo lý khí huyết, cùng với thất bảo mỹ nhiên hoàn và nhị chế hoàn trong phương pháp có cùng một kỹ thuật nhưng khác tên gọi dị khúc đồng công. Vừa nhìn là biết xuất xứ từ phương thuốc cổ truyền, không phải là phương thuốc vô danh. Còn về cái bôi ngoài này càng kỳ diệu hơn. Cách dùng thuốc như vậy ta còn chưa từng thử bao giờ. Biết đâu trong ngoài kết hợp, thật sự có thể chữa được chứng rụng tóc của ta.